Trái tim của tử thần CHAV7 Liêu Tịch bị mù, cô không còn tiếp tục làm ở bệnh viện cũng như không dám về ngôi nhà của mình. Cô sợ ba mẹ nuôi vì cô mà thêm gánh nặng. Tốt nhất là cô nên đến một nơi xa, đến nơi mà không ai biết mình là ai, cũng như không muốn ai dòm ngó gì mình. Con ma đó cũng thế, mong sao hắn ta lấy lại được bảo vật của hắn rồi, sẽ không tìm kiếm cô gây rắc rối nữa. Bởi vì mất đi đôi mắt, đã là cú sốc tinh thần quá lớn với Liêu Tịch rồi, dù sao đi nữa bây giờ vẫn nên chú tâm tìm kiếm một công việc phù hợp với bản thân lúc này. Cô làm được chứ, người đàn bà trung niên ngờ ngợ. Trước đây tôi cũng từng đăng qua rất nhiều áo rồi, cũng có chút kinh nghiệm. Liêu Tịch ôm đống vải, cô cười tươi và yên tâm. Thôi được rồi, vậy cô cứ từ từ đăng hết số áo lên, sau đó hãy đưa qua cho tôi kiểm tra. Nếu đạt yêu cầu, tôi sẽ đồng ý đưa thêm áo cho cô đăng. Vâng, cảm ơn. Và Liêu Tịch mau chóng đem số áo len về gian nhà trọ mà cô vừa thuê để đăng. Tuy không nhìn thấy nhưng cô có thể cảm nhận được. Với lại những trò đan này, Liêu Tịch tự tin với tay nghề của mình. 10 ngày sau, Liêu Tịch đem số áo đã đan xong đến một cửa hàng nhỏ, bà chủ gật gù khen ngợi và đồng ý giao hàng cho cô. Liêu Tịch từ đó có cuộc sống ổn định hơn trước và cũng thường xuyên gửi tiền về cho ba mẹ nuôi. Chủ thượng, người đã tìm thấy bảo vật rồi sao? Đúng, nhưng có một vấn đề. Chàng trai nhíu mày nhìn về hai viên ngọc vẫn không phát ra tia sáng từ cao đài. Thật kỳ lạ, rõ ràng là bảo vật của ma giới, tại sao lại không phát sáng khi đặt đúng vị trí của nó? Đúng vậy thưa chủ thượng, có khi nào bảo vật không phát sáng là vì là giả không? Không, là thật, ta thấy được nó tỏa sáng khi ở trên đôi mắt của con người rắc rối. Khi nếu chủ thượng nói như vậy thì tức là đôi mắt của cô ta mới là nơi trú ngụ của Bảo Ngọc. Người tùy tùng chắp tay cung kính. Đã hơn 2 tuần trăng vậy mà Bảo Ngọc chẳng có tiến triển tốt, cứ như hai viên đá cuội vô tri. Chủ thượng, nếu cứ tiếp tục như vậy thế cờ này sẽ không hay cho chúng ta. Chủ thượng nên đi tìm người kia về, để bảo vật tạm thời ở trên mắt của người kia, chỉ có như vậy bảo vật mới thực sự tồn tại. Còn cách nào khác không? Người tùy tùng lắc đầu, anh ta cũng chính là một trong những quân sư tài ba của ma giới. Tạm thời thần chỉ biết có thế tiếng người quân sư vừa dứt, hình bóng chàng trai kia đã biến đi. Anh ta đi tìm lại cô gái điều dưỡng, người mà đã bị ngang nhiên cướp đi đôi mắt. Cho dù rất ghét cô gái rắc rối đó, nhưng chỉ có cô ta mới có thể khiến bảo vật tồn tại được. Nửa đêm khi Liêu Tịch đang ngủ, cô bỗng dưng cảm thấy rùng rợn khắp người, bỗng dưng choàng tỉnh giấc. Liêu Tịch hai tay quơ ở quạng xung quanh. Không có mắt đúng là bất tiện, chẳng phải nào là ăn trộm lẻn vào nhà chứ. Trời à, hàng áo len nhiều như thế này mà bị cắp thì tiền đâu mình đền cho bà chủ. Ai đấy? Liêu Tịch biết cô hỏi thì cũng ngu ngốc thôi, vì trên đời này có tên trộm nào lại trả lời gia chủ. Nhưng cô vẫn ngoan cường. Tôi là một người mù, anh có thấy thú vị gì khi cướp đi đồ của tôi không? Thật đê hèn. Nam nhân thân dài vai rộng lại chủ đi ăn cướp đồ. Cô nói lại một lần nữa tôi nghe nào. Chàng trai tóc bạch kim gương mặt tối sầm lại khi bị những lời mỉa mai chửi rủa từ một cô gái. Anh ta nhấn mạnh từng chữ, nhắc lại xem nào. Liêu Tịch ngồi trên chiếc giường, cô với lấy gậy chỉ đường đứng dậy từ từ, cảm thấy giọng nói này có chút quen thuộc nhưng cũng rất ghê rợn. Anh là ăn trộm. Chàng trai trả lời dứt khoát, bước đến gần Liêu Tịch tức giận nhấc bổng cả người cô dậy. Liêu Tịch hoảng sợ khi thấy người mình mất thăng bằng, hai chân không chạm đất mà đang bị ai đó treo lơ lửng giữa không trung. Liêu Tịch la toáng lên cầu cứu nhưng âm thanh của cô không một ai nghe thấy cả. Liêu Tịch tỉnh dậy, cô mở mắt ra đã thấy mình không còn ở dương gian nữa mà ở âm phủ rồi. Nơi này ghê sợ quá, ai cũng uống máu tươi để duy trì sắc đẹp và tuổi thọ. Liêu Tịch đã nhìn thấy được trở lại, cô rất vui nhưng cũng rất sợ hãi. Hóa ra tên ma kia đã trả lại đôi mắt cho cô, nhưng hắn cũng không tốt đẹp gì mà mang cô về âm phủ. Tại sao chứ? Hay là tuổi thọ trên dương gian của cô đã tận trăng? Tiểu thư, mời cô ăn sáng. Một người phụ nữ trẻ đưa đến trước mặt Liêu Tịch một bàn ăn thịnh soạn, có cả đùi gà và salad mà cô yêu thích. Liêu Tịch phấn khởi chẳng cần nghĩ ngợi gì nhiều mà cầm chiếc đùi gà lên ăn một cách ngon lành. Hết C7